Ba thương con vì con giống mẹ. Đọc số nào? Ba thương con vì con giống bố. Vì con giống mẹ, có nhất hay không? Học hành thế à? Nhưng mà con giống bố mà, con không giống mẹ đâu. Lời bài hát, người ta viết vậy thì đọc vậy nghe chưa? Vâng. Đọc lại. Ba thương con. Ba là cái gì hả mẹ? Ba là bố. Sao ba lại là bố? Ba gọi là bố. Ba thương con vì con giống mẹ. Đọc số nào? Con giống bố mà. Thôi nghỉ đi, không học nữa. Ông đi đâu đấy? Đi mang mấy đơn xì cho khách. Ông lại mà dạy con ông đi. Thôi mẹ xem dạy đi. Chịu. Thôi được rồi, để bố dạy. Vâng, thế học toán nha bố. Học toán thì học. Đọc thử xem nào. 1, 2, bố. Sao lại bố? Thì mẹ bảo ba là bố thầy. Thôi nghỉ mẹ đây. Nghỉ thì nghỉ, có một đứa con mà không dạy được. Sao mà đó được.